Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một món mà thường thấy trong bữa cơm của người Việt, đó là món canh chua. Diễm chia sẻ công thức này là canh chua của người miền Nam nha. Canh chua người miền Nam nấu thì cũng rất là đơn giản, nhưng mà làm sao để cho cái vị nó chua ngọt đậm đà thì lúc mà nêm nếm cũng hơi khó. Vì vậy trong video này Diễm chia sẻ hai cách nấu với cách nêm nếm chuẩn từng gram luôn để mình dễ nấu theo. Mình cùng vào bếp nấu món canh chua với Diễm nha. Đầu tiên Diễm chia sẻ 3 cái nguyên liệu góp phần tạo nên cái vị chua ngọt, đồng thời cũng giúp cho cá không có bị tanh. Đó chính là thơm, cà chua và me. Thơm thì mình sẽ lựa thơm vừa chín tới, và cái mắt thơm nó to như vậy thì trái thơm nó có cái vị chua ngọt rất là vừa. Cà chua thì Diễm thấy mình lựa cà chua chín, còn cứng là mình nấu ngon, cũng không cần phải lưu ý gì nhiều. Để tạo vị chua cho canh thì nhà Diễm thường dùng me, nấu từ xưa tới giờ như vậy. Nhưng mà bây giờ Diễm có thấy thêm cái cách là mình dùng nước tắt đó. Cái này thì tùy mình thích nha. Me ở Na Uy thì mình vô tiệm Việt mua là có, còn tắt nhiều khi lại khó tìm hơn. Thơm bây giờ mình sẽ gọt vỏ thơm nha. Mình cắt cái đầu thơm trước nè. Sau đó mình gọt cái vỏ. Và mình nhìn thấy những cái mắt thơm nó theo cái đường đó thì mình cứ khứa theo cái đường. Vậy là mình đã khứa xong cái mắt thơm rồi. Xong mình đi rửa cho sạch ha. Nếu mà mình không có cân thì một cái công thức này thì mình xài khoảng 1/4 cái trái thơm. Còn nếu có cân thì mình cân cho nó chính xác. Để nấu cái nước cốt canh chua theo công thức 1 thì Diễm thấy thơm mình nên cắt mỏng ha, khoảng 0,5 cm là được. Cà chua thì mình cần 100g, còn nếu mà mình không có cân thì mình cứ nhắm một trái như vậy. Và cà chua mình cắt bỏ cái cuống đi. Nửa trái cà chua thì mình cắt cái làm 3 ha. Lấy một cái nồi nha, làm sao để đủ 1 lít nước Mình cân ra 50g thơm mình đã cắt lát mỏng, độ dày khoảng 0,5 cm. Tiếp theo là trái cà chua ha, mình cắt thành cái múi cao như vậy, 100g. Và 70g me, có hột nha, mình cho vào luôn. Và mình cho vào đây 1 lít nước. Rồi bây giờ mình bắt lên bếp và mình nấu cho cái hỗn hợp nước này nó cô đặc lại. Mình bật lửa lớn cho cái nồi nó nhanh sôi. Và mình lấy cái muỗng đó mình sẽ tán me ra. Mình thấy me nó tan hết. Và khi mà nước sôi thì nó sẽ có bọt. Mình thấy bọt thì mình hớt bọt cho sạch nha. Và mình hạ xuống lửa trung bình, hoặc mình giữ làm sao cho nước nó sôi. Sôi không phải mạnh lắm nhưng mà sôi như vậy. Và mình không có đậy nắp ha. Mình nấu làm sao cho mình thu được cái lượng nước cô đặc này khoảng 200g là được. Diễm có canh thời gian thì Diễm nấu là 45 phút. Nó trên là tí xíu cũng không sao nha. Nhưng mà quan trọng mình thu được cái nước cốt cô đặc có cái vị chua ngọt, đồng thời rất là thơm. Đó, cái này là sau 45 phút nè. Thì mình đổ cái hỗn hợp nước này ra cái rây để mình bỏ cái xác đi. Mình chỉ lấy cái nước cốt thôi. Mình dùng muỗng ha, hoặc là cây quýt bột đó. Đó, mình ném xuống. Làm sao cho mình lấy hết cái nước cốt là được. Và cái nước cốt này nếu mà mình không có nấu liền thì mình bắt lên bếp và mình cho những cái nguyên liệu đường muối vào, mình nấu lên cho nó sôi lại. Còn Diễm nấu liền đó, vì vậy Diễm sẽ cho đường muối vào đây luôn, Diễm không có nấu. Đường thì Diễm có lưu ý là từ 45 cho tới 60g. Về muối là 10g và nước mắm cũng 10g. Đường từ 45 cho tới 60g, tại vì theo đúng công thức gốc của em Hoàng Nhân là 60g. Nhưng mà Diễm thấy nó rất là ngọt so với khẩu vị của Diễm. Diễm nêm 45g thì Diễm thấy vừa. Và Diễm thấy mình cũng nên nêm 45g trước thôi. Lúc mà mình nấu xong nếu mà mình thấy cái vị ngọt nó chưa có đủ thì mình nêm thêm, nó dễ dàng hơn là mình nêm đường nhiều nó ngọt quá. Mình khuấy cho đường và muối tan, mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Canh chua thì không thể nào thiếu tỏi phi, hoặc là nếu không thích mùi tỏi phi mình cũng có thể dùng hành phi, nhưng mà Diễm thấy tỏi phi nó sẽ ra cái mùi canh chua nó ngon hơn. Tỏi phi làm rất là dễ, mình cứ cho tỏi vào dầu, làm sao cho ngập dầu và mình phi ở lửa trung bình. Thấy tỏi vừa vàng nhạt là mình đổ ra cái rây, vậy là mình được cái tỏi phi và dầu tỏi rất là thơm. Canh chua thì tùy mình thích ha. Nhà Diễm thường ăn canh chua đầu cá, và ở đây Diễm có cái đầu cá hồi và đầu cá phệ ta.
Diễm không biết tiếng Việt tên là gì, nhưng mà Diễm thích ăn đậu cá phày tây hơn, tại vì mình nấu thì ra cái nước ngọt hơn. Một trong những lưu ý quan trọng nhất để cá nấu canh không có bị tanh đó là cá nó phải tươi. Cá tươi là khi mà mình mua mình thấy cái mắt cá rất là trong, đồng thời khi mình cầm cá lên mình thấy nó nhớt lắm, vì vậy cá nó sẽ tươi và mình nghe mùi cũng không có cái mùi tanh nữa. Thì cá mua về á, mình sẽ coi có cái mang trong đây, thì cái đầu cá phày tây này người ta lấy mang ra rồi nên Diễm không có lấy, trong khi cái đầu cá hồi á, thì nó còn, thì mình phải lấy ra, mình cắt bỏ cái mang, đồng thời nếu mà mình thấy những cái gân máu đỏ còn thì mình cũng phải lấy ra hết, tại vì những cái này sẽ làm cho cái nước canh chua hoặc là cá nó bị tanh. Sau đó mình sẽ cạo dải, mình cạo những cái lớp nhớt ở trên cái đầu của cá cho sạch nha. Diễm rửa thì Diễm rửa bằng nước lạnh thôi, như vậy thì Diễm thấy cũng đủ rồi, mình không cần phải ngâm giấm hay muối gì hết, tại giấm muối nó sẽ làm ảnh hưởng tới cái thịt cá đó. Sau khi rửa sạch xong thì mình để ráo. Hôm nay Diễm nấu 2 công thức, vì vậy công thức đầu tiên thì Diễm sẽ nấu với lại cá hồi. Một trong những cách đơn giản nhất giúp cho cá nó không có bị tanh, đồng thời cái thịt cá hồi nó săn chắc, đó chính là mình dùng đường. Tùy cái lượng cá thì cái đầu cá và cái đuôi này thì Diễm xài 2 muỗng cà phê đường. Mình đeo bao tay và mình sát đường vào cá làm sao mình thấy đường nó tan hết. Rồi mình để ở đây cho cá nó nghỉ 15 phút là mình có thể mang mình đi nấu được. Đầu cá phày tây thì Diễm thấy mình không cần ướp đường cũng được, nhưng mà Diễm cũng muốn ướp thử, tại thường nhà Diễm nấu thì Diễm lựa cá tươi đó, vì vậy Diễm cũng không có ướp đường đâu. Nhưng mà hôm nay ướp đường thì Diễm thấy nấu cái mùi vị cũng rất là ngon. Mình cũng làm y như là đầu cá hồi vậy đó. Rau ăn kèm cho món canh chua thì Diễm có những cái loại này. Đầu tiên thì như Diễm giới thiệu đó chính là thơm. Mình cần 100g thơm, và thơm mình cho vào canh chua này thì mình sẽ cắt cái lát nó dày chút nha. Tiếp theo là đậu bắp thì mình cần khoảng 40g, và đậu bắp mình chỉ cắt làm đôi thôi, cắt mỏng quá thì làm cho cái nồi nước canh nó dễ bị nhớt. Cà chua thì mình cần 100g là một trái cà chua, mình cắt ra làm 6 ha. Và mình có thêm ở đây là 20g bạc hà. Hôm nay Diễm đi chợ không có bạc hà, vì vậy Diễm lấy cái bông súng này Diễm thay thế, Diễm ăn thấy cũng ngon. Và cuối cùng là giá, thì giá mình cần khoảng 50g, còn nếu mà mình thích ăn nhiều hơn thì mình cứ tăng thêm. Rau thơm để nêm vào canh chua thì mình có ngò ôm, mình cần 10g. Còn nếu mà không tìm được cái rau ngò ôm hay rau ngổ này thì mình có thể thay bằng ngò gai cũng được. Mình cắt thành từng đoạn có cái chiều dài khoảng 2cm thì Diễm thấy ngon, đừng có nên cắt nhuyễn quá nha. Cá sau khi mà mình đã để nghỉ được 15 phút thì mình thấy nó chảy nước ra như vậy. Bây giờ mình mang mình rửa lại dưới cái vòi nước lạnh nha, là mình có thể mang mình đi nấu được. Đó, Diễm rửa lại cho sạch như vậy. Lúc này mình sẽ thấy cá nó không còn nhớt nữa, và cái mùi nó cũng không có tanh, mà mình cảm nhận được cái thịt cá mình thấy nó săn chắc hơn. Bây giờ mình đi nấu canh nha. Mình bắt cái nồi lên bếp nè, và mình cho vào đây 800ml nước. Mình bắt nước cho nó sôi. Khi mà nước sôi rồi thì mình lấy cái nước cốt canh chua hồi nãy mình nấu đó, mình cho hết vào. Rồi mình đợi cái nồi nước nó sôi lên, sôi bùng lên, sôi sùng sục luôn, là mình mới thả cá vào nha. Lưu ý là nấu cá là lúc nào mình cũng phải nấu nước sôi, mình không có nấu nước lạnh nha, nó sẽ bị tanh. Và mình để lửa làm sao cho nước nó sôi như vậy. Mình nấu mình không có đậy nắp ha. Nếu mà có bọt thì mình hớt bọt. Rồi mình lấy phân nửa lượng thơm 50g mình cho vào. Cà chua thì mình cũng cho phân nửa vào, tức là nửa trái. Và dưới cái đầu cá này thì Diễm nấu 12 phút thì Diễm thấy nó vừa chín ngon. Lúc này nếu mà mình nếm thử thì mình thấy cái vị canh chua nó chưa có đậm đà đâu. Sau khi mà cá nấu được 12 phút rồi thì lúc này cá cũng đã chín, và Diễm sẽ nêm vào đây thêm 10g nước mắm. Và sau đợt nêm nước mắm này thì mình thấy cái vị canh chua nó đã đậm đà, nó nghiêng về vị ngọt hơn. Với cách nấu mà mình nấu cái nước cốt canh chua trước vậy thì Diễm thấy cái nước canh chua nó thơm, nó đậm đà. Và nếu mà mình không nấu liền thì mình có thể bảo quản cái nước cốt trong ngăn mát tủ lạnh được 1 cho tới 2 tuần. Bây giờ Diễm chia sẻ cái cách nấu canh chua thường nấu của nhà Diễm nhanh gọn hơn. Đầu tiên thì mình đi chuẩn bị me trước nha. Mình cũng cần 70g me. Sau đó mình sẽ cho vào 200ml nước sôi. Mình cho nước sôi, nước nóng như vậy để mình tán me ra cho nó dễ. Tại thường me Diễm mua về Diễm cũng để trong ngăn mát tủ lạnh thì nó thường nó sẽ cứng hơn. Vì vậy mình sẽ lấy cái muỗng nè, mình dầm ra. Đó, mình thấy nó tan như vậy là được.
Bắt cái nồi lên bếp nè, và Diễm lấy cái dầu tỏi đó, Diễm cho vào một muỗng canh. Còn nếu mà mình không có làm sẵn dầu tỏi phi như vậy thì mình cứ cho một muỗng canh dầu ăn, rồi mình băm nhuyễn 2 tép tỏi và mình phi. Mình thấy tỏi vàng thì mình vớt cái tỏi ra. Và thơm thì 100g Diễm sẽ cho vào trước 50g. Cà chua 100g thì Diễm cũng cho vào trước 50g luôn, để mình xào cái cà và cái thơm này. Mình để lửa trung bình và mình sẽ xào thơm và cà chua cho nó mềm chút, và mình thấy cái mùi rất là thơm. Thì mình cho vào 800ml nước nha. Tiếp theo mình lấy cái me hồi nãy mình đã dầm ra đó, mình cho vô cái rây. Rồi mình sẽ bỏ, mình lọc cái xác me đi. Rồi mình bật cái lửa lớn nha, và mình nấu cho cái nồi nước này nó sôi lên. Lúc này thì Diễm cũng nêm nếm luôn. Diễm cho vào đây 45g đường. Muối thì Diễm cho 10g. Thì như Diễm có nói trong cái cách nấu một đó, đường mình cứ nêm 3 muỗng canh 45g trước đi. Khi mà mình ăn nếu mình thấy cái vị ngọt chưa dễ thì mình nêm thêm, như vậy nó sẽ dễ điều chỉnh hơn. Có bọt thì mình hớt bọt sạch nha, và mình bật cái lửa lớn cho nước sôi sùng sục lên. Mình cho cái đầu cá vào. Đầu cá khoai tây này nó to, vì vậy Diễm nấu 15 phút và Diễm phải trỡ đầu cá thì nó chín mới ngon. Và sau 15 phút khi mà đầu cá đã chín rồi thì Diễm nêm thêm vào 20g nước mắm. Mình nêm lại ha, Diễm nêm như vậy thì Diễm thấy rất là vừa ăn. Đối với món canh chua đó thì khi nào mình ăn mình hãy nấu nha, tức là mình nấu xong mình ăn liền mới ngon. Cá chín rồi thì Diễm sẽ vớt ra như vậy. Mình có thể vớt ra mình để trên dĩa ha, còn Diễm quay phim đó, Diễm để trong cái nồi như vậy cho nó đẹp. Cái nồi nước trên bếp thì bây giờ mình bật lửa lớn lên nha, và mình cho những cái rau cải còn lại vào, cà chua nè, thơm nè, rồi bạc hà và đậu bắp. Khi mà mình cho vào như vậy, mình thấy nước nó sôi sùng sục lên là mình nhắc khỏi bếp được liền. Mình cho 1/2 cái lượng rau thơm vào ha, như vậy cho cái nước canh chua nó thơm. Cái còn lại thì mình để lên trên mình trang trí cho nó đẹp. Mình nấu nhanh nha, không có nấu lâu để giữ cho rau cải được giòn. Giá đó thì mình có thể cho trực tiếp vào trong cái nồi canh chua. Diễm thì Diễm thích cho vậy, rồi Diễm chế cái nước canh chua thiệt là nóng lên thì giá nó vừa chín, nó còn giữ được cái độ giòn ngon. Rồi mình cho lên trên 1/2 muỗng canh dầu tỏi nha, làm cho cái nồi canh chua mình nó thơm hơn rất là nhiều. Rồi Diễm cho cái rau thơm lên trên nè. Rồi mình lấy 1 muỗng canh tỏi phi đó, mình rắc đều lên, rồi mình cho tiêu ha. Vậy là mình đã nấu xong nồi canh chua rồi. Mình nếm thử cái nước nha, thì như Diễm nói đó, cái nước canh chua này nó sẽ nghiêng về cái vị ngọt nhưng mà nó vẫn đậm đà. Công thức nước cốt canh chua của em Hoàng Nhân chia sẻ thì Diễm thấy rất là giống với lại cái tô canh chua trong một cái nhà hàng nổi tiếng mà Diễm ăn ở Sài Gòn. Nhưng mà theo cái khẩu vị của Diễm thì Diễm thấy nó hơi ngọt, vì vậy Diễm giảm đường lại. Và với cách nấu này dù mình dùng cá hồi nhưng mà cũng không hề bị tanh nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được nồi canh chua thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.